Xin chào anh chị và các bạn lại quay trở lại với video tiếp theo của em trên kênh Tuấn Nguyễn Food. Trong video ngày hôm nay thì em xin phép chia sẻ đến anh chị và các bạn cách em làm món tôm sốt bơ tỏi. Nguyên liệu để em thực hiện món tôm sốt bơ tỏi em sử dụng ở đây là 500g tôm. Với tôm thì anh chị và các bạn mua về chúng ta sẽ rửa sạch, loại bỏ phần đầu. Sau đó chúng ta sẽ bóc phần vỏ ra. Sau khi bóc vỏ xong thì anh chị và các bạn sẽ tiến hành rạch một đường ở trên lưng tôm. Chúng ta sẽ loại bỏ phần chỉ tôm ở trên lưng. Sau khi loại bỏ phần chỉ tôm ở lưng thì anh chị và các bạn sẽ sử dụng thêm một cái tăm. Chúng ta sẽ loại bỏ phần chỉ bờ bụng tôm nữa. Phần tôm sau khi anh chị và các bạn đã loại bỏ hết phần chỉ rồi thì chúng ta sẽ cho ra một cái bát. Cho thêm vào cho em một chút nước cộng với lại 1/3 thìa cà phê muối. Chúng ta sẽ rửa sạch phần tôm đi một lần nữa. Sau khi rửa sạch xong phần tôm thì chúng ta sẽ tiến hành ướp phần tôm cho em. Khi ướp thì anh chị và các bạn sẽ sử dụng 1/3 thìa cà phê muối cộng với 1/3 thìa cà phê hạt tiêu. Chúng ta sẽ bóp đều phần tôm lên để cho phần tôm của chúng ta nó thấm gia vị, giúp cho phần tôm của chúng ta thơm hơn. Khi mà làm món sốt bơ tỏi thì ăn sẽ ngon hơn. Để phần tôm nó thấm đều gia vị thì em sẽ ướp khoảng 10 phút. Trong thời gian chờ đợi phần tôm thấm gia vị thì em sẽ đi chuẩn bị các nguyên liệu khác. Phần nguyên liệu tiếp theo để em sử dụng món tôm sốt bơ tỏi em sử dụng ở đây là 5 tép tỏi cộng với một ít rau mùi, 4 cọng hành lá và một quả ớt sừng. Với phần tỏi thì em đem đập dập và băm nhỏ ra. Phần hành lá thì em cũng đem thái nhỏ ra. Phần rau mùi thì em cũng đem thái nhỏ ra để em cho vào sau khi phần tôm của em hoàn thành. Phần ớt sừng thì em cũng đem thái nhỏ ra. Sau khi đã chuẩn bị xong tất cả các nguyên liệu rồi thì bây giờ em sẽ tiến hành đi thực hiện món tôm sốt bơ tỏi của em nhé. Em sẽ cho vào đây một thìa bơ. Sau khi phần bơ đã chảy ra hết thì em sẽ cho phần tỏi vào cộng với phần gốc hành lá vào nữa. Chị sẽ đảo đều lên cho em. Phần hành lá và phần tỏi đã xém đi rồi. Lúc đó anh chị các bạn sẽ cho cái phần tôm vào cho em. Chúng ta sẽ đảo đều lên. Sau khi phần tôm đã xém đi rồi thì em sẽ cho vào đây 2 thìa cà phê nước tương. Chúng ta sẽ đảo đều lên một lần nữa. Sau khi phần tôm đã gần được rồi thì anh chị sẽ cho phần ớt sừng vào cho em. Chúng ta sẽ đảo đều lên. Sau cùng sẽ đến phần hành lá. Như vậy này em đã hoàn thành xong cái món tôm sốt bơ tỏi rồi. Bây giờ thì em sẽ cho ra ngoài để thưởng thức thôi nhé.
Như vậy là em vừa hoàn thành xong cái món tôm sốt bột toái rồi. Bây giờ thì mời anh chị và các bạn nhé. Em sẽ thử một con tôm này, nhìn trông rất là ngon. Phần thịt tôm ăn ngọt và rất là thơm. Đây thực sự là một món ăn rất là tuyệt vời. Anh chị và các bạn nào cảm thấy thích thì có thể thực hiện nhé. Video của em đến đây đã kết thúc rồi. Cảm ơn anh chị và các bạn đã theo dõi video của em nhé. Nếu cảm thấy video của em hữu ích thì nhớ bấm đăng ký kênh để ủng hộ em nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại anh chị trong những video tiếp theo.